nhắm mắt lại một chút. Bây giờ không phải thời hiện đại. Chúng ta đang đứng bên bờ sông Nin khoảng 3.000 năm trước công nguyên. Trước mặt chúng ta, một đoàn người đang chậm rãi đưa một chiếc quan tài bằng gỗ. Không ai khóc thành tiếng, không ai phải chạy theo, cũng không ai níu kéo. Bởi với người Ai Cập, hôm nay không phải là ngày kết thúc, mà là ngày khởi hành. Có lẽ không một nền văn minh nào trong lịch sử dành nhiều tâm sức cho cái chết như người Ai Cập. Họ xây kim tự tháp, họ ướp xác và viết nên những cuốn sách hướng dẫn người chết. Họ cũng chuẩn bị thức ăn, quần áo và vàng bạc, chuẩn bị cả người hầu bằng tượng nhỏ cho người qua đời. Tất cả chỉ vì một niềm tin: cuộc sống không kết thúc sau khi trái tim ngừng đập. Và linh hồn vẫn cần nhận ra cơ thể của mình. Nếu cơ thể bị phân hủy, cuộc hành trình của linh hồn sẽ gặp nguy hiểm. Vì thế, một ngành nghề rất đặc biệt ra đời. Những người chuyên chuẩn bị thi thể cho sự sống tiếp theo. Ngày nay, chúng ta gọi đó là ướp xác. Nhưng với họ, đó là một nghi lễ thiêng liêng. Trong rất nhiều ngôi mộ Ai Cập, người ta tìm thấy đồ chơi, vòng cổ, thức ăn và hoa. Những vật dụng ấy không có giá trị với người đã chết. Chúng có giá trị với người còn sống. Chúng giúp người ở lại tin rằng người mình yêu thương sẽ không cô đơn. Có lẽ tang lễ chưa bao giờ chỉ dành cho người chết. Nó luôn dành cho người sống. Ngày nay, tâm lý học gọi đó là nghi thức chuyển tiếp. Khi con người trải qua một biến cố lớn, những nghi thức giúp bộ não dần chấp nhận rằng cuộc sống đã thay đổi. Và đó là một trong những phát minh vĩ đại nhất của văn hóa. Nào, chúng ta hãy rời khỏi Ai Cập, đến một nơi có cách nhìn hoàn toàn khác. Một nền văn minh lại tạo ra một khái niệm ảnh hưởng đến y học phương Tây suốt hơn 2.000 năm. Họ gọi nó là miasma, nghĩa là khí độc hay ô nhiễm vô hình. Và chính từ đây, câu chuyện bắt đầu tiến rất gần đến âm khí mà người Việt vẫn nhắc đến ngày nay. Đó là Hy Lạp, khoảng thế kỷ thứ 5 trước công nguyên. Đây là một thời đại rất đặc biệt. Người Hy Lạp bắt đầu đặt ra những câu hỏi mà trước đó ít ai dám hỏi. Sấm sét có thật là do thần Zeus nổi giận? Động đất có thật là thần Poseidon đang đập cây đinh ba? Bệnh tật có thật là hình phạt của các vị thần? Một số người bắt đầu trả lời: có lẽ không. Một người tên Hippocrates, nếu hỏi ai là cha đẻ của y học phương Tây, thì phần lớn sách giáo khoa sẽ nhắc đến Hippocrates. Điều khiến ông vĩ đại không phải vì chữa khỏi mọi căn bệnh, mà vì ông dám nói một câu rất táo bạo: bệnh tật có nguyên nhân tự nhiên. Ngày nay, câu nói ấy nghe rất bình thường, nhưng hơn 2.400 năm trước, nó gần như là một cuộc cách mạng. Thay vì hỏi vị thần nào đang nổi giận, Hippocrates đã hỏi con người đã ăn gì, họ sống ở đâu, nguồn nước có sạch không, không khí có gì bất thường không. Lần đầu tiên, bệnh tật được kéo từ bầu trời xuống mặt đất. Nhưng người Hy Lạp vẫn còn thiếu một mảnh ghép. Họ chưa biết vi khuẩn, chưa biết virus và ký sinh trùng. Vậy điều gì làm con người mắc bệnh? Câu trả lời của họ là miasma, có thể dịch là khí ô nhiễm, không khí độc hại, hơi bốc lên từ nơi bẩn thỉu, từ xác chết, từ đầm lầy và rác rưởi. Người Hy Lạp tin rằng hít phải miasma, con người sẽ mắc bệnh. Nghe có vẻ rất giống âm khí, nhưng thật ra chúng không hoàn toàn giống nhau. Âm khí trong triết học phương Đông là một phần của học thuyết âm dương.
Nó mang ý nghĩa triết học, vũ trụ học và cả y học. Còn miasma không phải năng lượng, nó giống một dạng ô nhiễm vô hình trôi trong không khí. Người Hy Lạp không nghĩ miasma là linh hồn, cũng không nghĩ đó là ma quỷ. Họ cho rằng đó là một thứ thực sự tồn tại trong môi trường, và đây là điều cực kỳ thú vị. Họ sai hay họ đúng? Nếu nhìn bằng kiến thức ngày nay, miasma không phải nguyên nhân trực tiếp gây ra bệnh, nhưng hãy thử nghĩ xem, đầm lầy, nước bẩn, xác động vật và rác thải, đây có phải là nơi bệnh tật thường xuất hiện không? Câu trả lời là có. Người Hy Lạp quan sát rất đúng, chỉ là họ chưa biết thủ phạm thực sự không phải không khí, mà là muỗi, vi khuẩn, virus và ký sinh trùng. Quan sát đúng, nhưng giải thích chưa đúng. Đó là điều xảy ra rất nhiều trong lịch sử khoa học. Điều đáng kinh ngạc là không chỉ Hy Lạp, người La Mã cũng tin miasma. Châu Âu thời Trung Cổ cũng đã tin miasma. Bác sĩ, vua chúa, giáo hội gần như cả phương Tây tin miasma suốt hơn 2 thiên niên kỷ. Khi dịch hạch xuất hiện, người ta đốt hương, mang túi thơm, xịt nước hoa, đeo mặt nạ có chiếc mỏ dài nhồi đầy thảo dược. Họ tin mùi thơm sẽ chống lại không khí xấu. Nếu bạn từng thấy chiếc mặt nạ bác sĩ dịch hạch với cái mỏ chim rất dài, thì đó chính là dấu vết của niềm tin vào miasma. Ngày nay chúng ta biết phần lớn những điều ấy không tiêu diệt được vi khuẩn gây dịch hạch. Nhưng hãy đặt mình vào thời đại ấy, bạn sẽ làm gì khác? Có lẽ không nhiều đâu, bởi vì lịch sử đã dạy chúng ta rằng cười nhạo người xưa thì rất dễ dàng, nhưng điều khó hơn là hiểu họ. Người xưa không ngu ngốc, chỉ là họ đang cố giải thích thế giới bằng những công cụ mà thời đại họ có. Nếu sinh ra vào năm 400 trước công nguyên, có lẽ chính chúng ta cũng sẽ tin vào miasma, không phải vì kém thông minh, mà vì chúng ta chưa nhìn thấy vi khuẩn. Cho đến khi hơn 2.000 năm sau, một người Pháp tên là Louis Pasteur cùng một bác sĩ người Đức tên là Robert Koch đã khiến cả thế giới phải viết lại lịch sử y học. Miasma không còn là lời giải thích chính nữa. Nhưng liệu điều đó có đồng nghĩa mọi quan niệm cổ truyền đều sai? Hay trong số chúng vẫn còn những điều chưa được hiểu hết? Chúng ta đã đi qua Ai Cập, đi qua Hy Lạp. Bây giờ hãy cùng tôi đến Trung Hoa. Trung Hoa hơn 2.000 năm trước, một thời đại chiến tranh liên miên, chư hầu tranh bá. Người người chết vì đói, vì dịch bệnh và chết trên chiến trường. Trong khung cảnh triền miên khói lửa ấy, con người bắt đầu đặt một câu hỏi: điều gì khiến một người đang khỏe mạnh trở nên bệnh tật? Người Trung Hoa cũng quan sát thiên nhiên, nhưng họ đặt trọng tâm vào một điều khác: sự cân bằng. Không có gì tồn tại một mình. Ngày và đêm, nóng và lạnh, khô và ẩm, mùa xuân và mùa đông, sinh ra và chết đi. Từ đó, học thuyết âm dương dần hình thành. Âm dương ban đầu không phải để chữa bệnh, không phải một lý thuyết y học. Nó chỉ là một cách nhìn về vũ trụ. Người Trung Hoa quan sát thấy mặt trời mọc rồi lặn, trăng tròn rồi khuyết, nước dâng rồi rút, 4 mùa thay đổi quanh năm. Thế giới luôn chuyển hóa giữa những mặt đối lập, nhưng không mặt nào tồn tại độc lập. Đêm sẽ sinh ra ngày, đông sẽ dẫn đến xuân, lạnh cực sẽ chuyển sang nóng. Đây không phải mê tín, mà là một mô hình triết học, một cách để mô tả sự thay đổi trong thiên nhiên. Rồi đến khí, và đây là từ khó diễn tả nhất. Khí, nếu dịch thành năng lượng thì không hoàn toàn đúng. Nếu dịch thành hơi thở thì cũng chưa đủ. Nếu dịch thành không khí thì lại càng sai, sai quá sai. Khí
trong tư tưởng cổ Trung Hoa là một khái niệm rất rộng. Nó vừa là thứ tạo nên vạn vật, vừa là thứ vận hành cơ thể, vừa là nguyên lý kết nối con người với thiên nhiên. Nói ngắn gọn, người xưa tin rằng mọi sự sống đều cần khí. Nếu bạn sinh sống vào thời Trung Hoa cổ đại, bạn thấy một con hươu, nó còn sống, thân thể ấm và di chuyển rất nhanh. Một mũi tên bắn trúng nó, vài phút sau, con hươu nằm yên, thì điều gì đã mất đi? Cơ thể vẫn còn, máu vẫn còn, xương vẫn còn, nhưng có điều gì đó đã rời khỏi nó. Người Trung Hoa gọi đó là khí. Người Hy Lạp có thể gọi là pneuma. Người Ấn Độ gọi là prana. Người Do Thái cổ gọi là ruach. Tất cả đều là những khái niệm rất khó dịch, nhưng đều cố mô tả điều khiến một cơ thể còn sống. Đến đây thì chúng ta mới gặp hai khái niệm sẽ ảnh hưởng đến Việt Nam suốt hàng ngàn năm, đó là chính khí và tà khí. Nhưng hãy cẩn thận, rất nhiều người nghe chữ tà liền nghĩ đến ma quỷ. Trong y thư cổ không hẳn như vậy. Tà có nghĩa gần với đều lệch khỏi trạng thái bình thường, điều gây rối loạn, điều làm cơ thể mất cân bằng. Ví dụ gió lạnh bất thường, nắng nóng kéo dài, ẩm thấp và khô hanh chẳng hạn, đều được xếp vào các loại tà. Nói cách khác, ban đầu tà khí không nhất thiết là thế lực siêu nhiên, nó là một cách mô tả những yếu tố bất lợi từ môi trường. Đến đây thì chúng ta đã hiểu khí không đơn giản là một luồng năng lượng bí ẩn. Ít nhất trong những văn bản cổ nhất, nó là một cách người xưa cố diễn tả sự sống. Nhưng có một câu hỏi vẫn còn bỏ ngỏ. Nếu Đông y nói đến tà khí và Hy Lạp nói đến miasma, thì các tôn giáo đã nói gì? Liệu Kitô giáo, Do Thái giáo, Hồi giáo và Phật giáo có nhìn cái chết theo cùng một cách không? Chúng ta phải rời khỏi đây để bước vào thế giới của tín ngưỡng và tôn giáo. Bởi rất nhiều điều người Việt hôm nay gọi là âm khí, thực ra không chỉ đến từ Đông y, mà còn là kết quả của hàng ngàn năm giao thoa giữa triết học, tôn giáo và văn hóa dân gian.